Xin chào các bạn. Nếu nhìn bản đồ Trung Hoa rộng lớn, Quảng Đông hiện ra như một dải đất nóng cả về khí hậu lẫn tính cách con người, nơi hội tụ giữa biển và núi, giữa truyền thống phương Bắc và nhịp sống cởi mở của phương Nam. Nhưng ít ai biết rằng, người Quảng Đông không chỉ là hậu duệ của người Hán di cư xuống phương Nam mà còn là kết quả của hàng nghìn năm giao thoa, lai hợp với các dân tộc bản địa Bách Việt. Chính sự pha trộn ấy đã tạo nên một cộng đồng có bản sắc mạnh mẽ, nói tiếng riêng, ăn theo cách riêng và làm giàu bằng tinh thần thương nghiệp độc nhất vô nhị. Từ những bến cảng sầm uất như là Quảng Châu, Thâm Quyến đến những cộng đồng Hoa Kiều khắp thế giới, người Quảng Đông luôn để lại dấu ấn của một dân tộc biết thích nghi, biết vươn ra và biết biến sóng gió thành cơ hội. Vậy nguồn gốc của họ đến từ đâu? Các bạn hãy cùng chúng mình tìm hiểu ngay bây giờ nha! Quá trình di cư và hình thành dân tộc. Người Quảng Đông còn được gọi là người Việt trong tiếng Hoa. Đó là vì trong quá khứ, vùng đất Quảng Đông cổ vốn thuộc khu vực sinh sống của người Bách Việt, một tập hợp các bộ tộc phương Nam có đặc trưng ngôn ngữ, phong tục và tín ngưỡng khác biệt sâu sắc với người Hán phương Bắc. Vào thế kỷ thứ 3 trước công nguyên, khi nhà Tần thống nhất Trung Hoa, thì Hoàng đế Tần Thủy Hoàng bắt đầu công cuộc chinh phạt xuống phía Nam. Đến khi triều đại này sụp đổ, một viên quan tên là Triệu Đà đã thành lập Vương quốc Nam Việt vào năm 204 trước công nguyên. Từ đó, binh lính và nông dân người Hán ngày càng di cư nhiều hơn vào khu vực lĩnh Nam, đồng thời tiến hành đồng hóa bằng cách để người Hán sống lẫn vào người Việt. Chính thời điểm này, những nhóm người phương Bắc đầu tiên cũng tiến vào vùng đất mới, mang theo kỹ thuật canh tác, mô hình quản trị và ngôn ngữ Hán. Nhưng họ không thể đồng hóa ngay các bộ tộc bản địa mà buộc phải sống xen kẽ, giao thương, thậm chí hôn phối. Sau nhiều thế kỷ, một cộng đồng pha trộn giữa người Hán di cư và người Bách Việt bản địa đã dần hình thành, đó chính là tổ tiên xa xưa của người Quảng Đông. Sau khi nhà Hán chinh phục Nam Việt, vùng lĩnh Nam chính thức bị sáp nhập sâu hơn vào hệ thống hành chính trung ương. Tuy nhiên, các cuộc di cư lớn từ phương Bắc xuống phương Nam chỉ thật sự bùng nổ trong những giai đoạn loạn lạc của lịch sử. Đầu tiên là vào cuối thời kỳ Tam Quốc, khi chiến tranh giữa Ngụy, Thục, Ngô đã khiến cho nhiều dân thường, quý tộc, trí thức từ miền Bắc Trung Hoa chạy về phương Nam tìm nơi trú ẩn. Họ mang theo tư tưởng nho học và hệ thống chữ viết, góp phần hàn hóa mạnh mẽ vùng Quảng Đông. Đợt di cư lớn thứ hai xảy ra vào thế kỷ thứ 4 đến thế kỷ thứ 6. Trong giai đoạn ngũ hồ loạn hoa, khi Tây Tấn bị các dân tộc du mục người Hung Nô, Yết, Tiên Ti, Đê và Khương xâm chiếm, một hoàng tộc nhà Tấn là Tư Mã Duệ đã chạy về phía Nam Trung Quốc, lập ra nhà Đông Tấn ở Kiến Khang. Đến thế kỷ 12, sự kiện nhà Tống bị quân Kim tấn công và sang thế kỷ 13 là cuộc xâm lược của người Mông Cổ đã tạo nên một làn sóng di cư lần thứ 3. Hàng loạt quan lại, học giả và dân thường nam tiến, với nhiều người dừng chân ở Quảng Đông. Trong thời kỳ này, các vùng đồng bằng ven sông Châu Giang đã bắt đầu được khai khẩn mạnh mẽ, hình thành nên những trung tâm dân cư lớn. Đến Triều Minh và đầu Triều Thanh thì quá trình di cư không còn là tị nạn chính trị mà còn mang tính mở cõi kinh tế. Khi phương Bắc bước vào thời kỳ tương đối ổn định, dân số tăng nhanh khiến cho đất đai khan hiếm, hàng vạn nông dân nghèo lại kéo nhau xuống Nam tìm kiếm cơ hội. Những đợt di cư này không chỉ dừng lại ở Quảng Đông mà còn tràn sang Đông Nam Á, đặc biệt là Việt Nam, Thái Lan, Malaysia và Indonesia. Nhiều người trong số đó xuất thân từ Quảng Đông trở thành hạt nhân của cộng đồng Hoa Kiều ngày nay. Nhờ vị trí ven biển, nơi đây sớm trở thành cửa ngõ ra thế giới và người Quảng Đông vốn đã quen với giao thương nhanh chóng thích nghi với môi trường quốc tế. Cũng trong giai đoạn ấy, một nhánh di cư nội bộ đặc biệt xuất hiện, gồm người khách gia. Đây là nhóm người Hán di cư muộn từ các tỉnh phía Bắc xuống miền Nam, định cư tại vùng núi Quảng Đông, nhưng do sự khác biệt lớn và cạnh tranh về đất đai nên người Quảng Đông bản địa và người khách gia đã nhiều lần xung đột. Bước sang thế kỷ 19, một bước ngoặt mới lại xuất hiện, đó là làn sóng di cư quốc tế. Sau hai cuộc chiến tranh Nha Phiến, nhà Thanh buộc phải mở cửa với thế giới bên ngoài, khiến cho Quảng Đông trở thành trung tâm giao thương quốc tế đầu tiên của Trung Quốc. Tuy nhiên, chính sự tiếp xúc với phương Tây, cộng thêm tình trạng nghèo đói, siêu cao thuế nặng đã đẩy hàng triệu người dân Quảng Đông phải rời bỏ quê hương để mưu sinh ở hải ngoại. Họ đi bằng nhiều con đường, từ làm phu ở các đồn điền Nam Mỹ và Đông Nam Á, cho đến làm thợ mỏ ở California hoặc là mở tiệm buôn ở Hồng Kông, Singapore, Sài Gòn hay là Manila. Đến thế kỷ 20, quá trình di cư vẫn chưa dừng lại và thậm chí dòng người ra đi còn mang theo cả dòng tiền trở về. Từ năm 1914 đến năm 1920, lượng kiều hối từ hải ngoại trở thành nguồn tài chính quan trọng
với khoảng 28 cho đến 52 triệu đô la và đỉnh điểm là năm 1921 với 88 triệu đô la, giúp các vùng quê Quảng Đông phát triển. Nhiều công trình kiến trúc đặc sắc như là Khai Bình Điêu Lâu cũng được xây dựng bằng tiền và vật liệu do kiều bào gửi về. Những tòa tháp ấy, nửa mang phong cách cổ Trung Hoa, nửa phong cách châu Âu đã trở thành biểu tượng vật chất của một dòng chảy di cư hai chiều. Khi Trung Quốc mở cửa kinh tế vào năm 1978, thì Quảng Đông lại một lần nữa trở thành điểm bùng phát của sự di chuyển. Nhưng lần này, dòng người không đi ra nước ngoài mà đi ngược lại, từ khắp Trung Hoa đổ về đây để tìm kiếm việc làm trong các đặc khu kinh tế như là Thâm Quyến, Chu Hải hay Đông Quảng. Và cũng chính sự di cư liên tục trong hàng nghìn năm đã hun đúc nên các tính cách đặc thù của người Quảng Đông, đó là sự linh hoạt, thực tế, biết thích nghi và ít câu nệ. Kỹ năng kinh doanh và thương mại. Nếu phải chọn một nhóm người tiêu biểu cho tinh thần kinh thương của Trung Hoa thì người Quảng Đông xứng đáng được nhắc đến. Trước tiên, ta cần nói đến tỉnh Quảng Đông, tỉnh đông dân nhất Trung Quốc với khoảng 127 triệu 800 nghìn người, trong đó có 48,8% người nói tiếng Quảng Đông. Tỉnh này có diện tích 179.800 km2, nằm ở vùng duyên hải phía nam Trung Quốc, tiếp giáp với Biển Đông với đường bờ biển dài 4.300 km, lại có nhiều cửa sông, hải cảng và khí hậu nhiệt đới gió mùa thuận lợi cho sản xuất hàng hóa quanh năm, mở ra những tuyến giao thương với bên ngoài từ rất sớm. Trong đó, Quảng Châu là thủ phủ của tỉnh, từng là một trong những cảng quan trọng nhất ở miền Nam Trung Quốc, nơi tàu thuyền Ả Rập, Ba Tư, Ấn Độ, thậm chí là châu Âu đã cập bến để trao đổi hàng hóa. Đặc biệt, nhà Thanh còn đưa ra hệ thống một cửa, biến nơi đây trở thành trung tâm thương mại duy nhất, kết nối Trung Quốc với phần còn lại của thế giới. Từ đó, hoạt động ngoại thương đã thấm vào máu thịt của người dân nơi đây. Họ học cách mặc cả, tính toán và biết nhìn ra cơ hội kinh doanh trong từng biến động nhỏ của thị trường. Cho đến nay, cấu trúc kinh tế hiện đại của Quảng Đông cũng phản ánh rất rõ kỹ năng này. Tính đến năm 2024, GDP của tỉnh đạt 1.990 tỷ đô la, đứng đầu toàn Trung Quốc trong nhiều năm liên tiếp, vượt xa các tỉnh công nghiệp khác như là Giang Tô, Sơn Đông hay Chiết Giang. Trong đó Thâm Quyến, một đặc khu kinh tế được thành lập vào năm 1980, đã trở thành thung lũng silicon của Trung Quốc, nơi tập trung hàng trăm nghìn doanh nghiệp công nghệ cao như là Huawei, Tencent và DJI, v.v., đóng góp 517 tỷ đô la cho nền kinh tế của tỉnh. Không chỉ vậy, Quảng Đông cũng là nơi thể hiện rõ nhất sức mạnh của kinh tế tư nhân. Trong khi nhiều tỉnh miền Bắc Trung Quốc vẫn phụ thuộc vào doanh nghiệp nhà nước, thì Quảng Đông lại dẫn đầu cả nước về số lượng doanh nghiệp dân doanh. Theo số liệu năm 2024, tỉnh có hơn 19 triệu thực thể kinh doanh đang hoạt động, trong đó có 8,3 triệu doanh nghiệp. Những công ty này đã đóng góp hơn 50% GDP và 80% việc làm toàn tỉnh. Đặc biệt, khu vực đô thị Đồng bằng Châu Giang là một trong những vùng sản xuất công nghiệp sôi động nhất thế giới, nơi hàng triệu doanh nghiệp vừa và nhỏ sản xuất linh kiện, điện tử, hàng tiêu dùng phục vụ xuất khẩu. Di chuyển tới Hồng Kông, vùng đất mà người nói tiếng Quảng Đông chiếm tới 88,2% dân số, ta sẽ thấy rõ hơn bản sắc kinh tế độc đáo này. Từ một cảng cá nhỏ, nơi đây đã vươn lên trở thành trung tâm tài chính quốc tế với vị trí thứ 3 theo chỉ số trung tâm tài chính toàn cầu. Để làm được điều đó, tinh thần mạo hiểm tính toán của người Quảng Đông chính là linh hồn. Họ không ngại khởi nghiệp từ số vốn ít ỏi và là có khả năng xoay sở trong một môi trường cạnh tranh khốc liệt. Nhờ vậy, Hồng Kông đã sản sinh ra hàng loạt tỷ phú tự thân, những người không sinh ra trong nhung lụa nhưng thành công bằng sự nhanh nhạy. Điển hình như Lý Triệu Cơ, người có biệt danh là vua nhà đất, hay là Warren Buffett của châu Á, nổi tiếng nhờ tài năng trong lĩnh vực bất động sản và tài chính. Còn ở Macau, dù quy mô nhỏ hơn với khoảng 690.000 người, nhưng người Quảng Đông vẫn thể hiện khả năng thích nghi đáng kể. Từ một thuộc địa của Bồ Đào Nha, Macau đã trở thành Las Vegas của châu Á, trung tâm du lịch và sòng bạc lớn nhất thế giới. Khoảng 81% dân số nơi đây nói tiếng Quảng Đông và nhiều doanh nghiệp lớn trong ngành dịch vụ, giải trí, khách sạn đều do người Quảng Đông điều hành. Họ hiểu cách thu hút du khách, biết bán trải nghiệm thay vì bán sản phẩm. Nhờ đó, dù chỉ có diện tích nhỏ bé với 119 km2, nhưng Macau lại sở hữu nền kinh tế dịch vụ khổng lồ, với GDP đạt 55 tỷ đô la và con số bình quân đầu người lên tới 77.176 đô la. Bên cạnh đó, Quảng Tây cũng có rất nhiều người nói tiếng Quảng Đông, ước tính chiếm tới 30,8% trong tổng dân số 50 triệu 130 nghìn người. Họ tập trung chủ yếu tại vùng ven biển phía Nam và khu vực phía Đông.
Nhìn chung hiện nay có gần 85 triệu người Trung Quốc sử dụng tiếng Quảng Đông, cho thấy sức sống mạnh mẽ của ngôn ngữ này. Tuy nhiên, nó cũng đang phải chịu sự suy giảm do chính quyền trung ương đẩy mạnh tiếng quan thoại, cũng như hạn chế sử dụng các ngôn ngữ địa phương. Ngoài ra, không thể không nhắc đến cộng đồng người Quảng Đông ở hải ngoại, với khoảng 26 triệu người, tức là chiếm 43% dân số Hoa Kiều, trong đó có khoảng 70% tập trung ở Đông Nam Á từ thế kỷ 15 cho đến thế kỷ 19. Họ mang theo hàng hóa và kỹ năng buôn bán. Đặc biệt là Singapore, nơi có nhiều gia đình gốc Quảng Đông trở thành tầng lớp trung lưu và thượng lưu trong lĩnh vực bất động sản, tài chính và công nghiệp. Còn tại Malaysia, họ kiểm soát phần lớn hoạt động xuất nhập khẩu và thương mại nội địa. Còn ở Việt Nam, mà nổi bật nhất là Sài Gòn, chợ lớn, cộng đồng người Quảng Đông đã tạo nên một trong những trung tâm thương mại sôi động nhất Đông Dương suốt thế kỷ 20. Họ lập hội quán, mở tiệm, kinh doanh đủ mọi nghề, từ buôn bán vải vóc, thuốc bắc, vàng bạc cho đến sản xuất đồ gốm, bánh kẹo. Nhiều thương hiệu lâu đời ở Sài Gòn, Hà Nội hay Hải Phòng đều có nguồn gốc từ người Quảng Đông. Đến nay, họ vẫn là một trong những nhóm Hoa Kiều giàu có tại nước ta, luôn gắn liền với hình ảnh cần cù, kín đáo và rất giỏi kinh doanh. Điểm đáng nói là người Quảng Đông không chỉ giỏi buôn bán mà còn biết xây dựng nền tảng xã hội cho thương nghiệp phát triển. Họ lập hội đồng hương, nhà thờ họ, hội quán nghề nghiệp và duy trì những mối liên kết chặt chẽ dựa trên tín nghĩa. Chính chữ tín là cốt lõi trong thương nghiệp Quảng Đông khi họ tin vào uy tín cá nhân hơn là hợp đồng pháp lý. Đó cũng là thứ văn hóa thương mại dựa trên danh dự được hun đúc qua hàng thế kỷ. Bản sắc văn hóa. Nếu như kinh tế và thương mại tạo nên sức mạnh vật chất cho người Quảng Đông, thì bản sắc văn hóa lại là linh hồn giúp cho họ tồn tại và giữ vững bản ngã giữa những dòng chảy hội nhập mạnh mẽ. Trước hết, ngôn ngữ là cốt lõi đầu tiên của bản sắc. Tiếng Quảng Đông không chỉ là một phương ngữ của tiếng Hán mà còn là một thế giới riêng với hệ thống âm thanh phong phú, biểu cảm và giàu nhịp điệu, khiến cho người nói tiếng quan thoại cũng khó lòng hiểu hết. Ngôn ngữ này có tới 9 thanh điệu, nhiều hơn hẳn so với tiếng phổ thông chỉ có 4 thanh điệu, giúp cho người Quảng Đông có thể diễn tả cảm xúc, sắc thái và ý niệm phong phú hơn. Đối với họ, ngôn ngữ không chỉ là phương tiện giao tiếp mà còn là cách khẳng định căn tính, người Quảng nói tiếng Quảng. Đồng thời thì đây cũng trở thành sợi dây gắn kết cộng đồng khắp thế giới, nhất là với các khu phố tàu, với tiếng Quảng là ngôn ngữ chủ đạo, giữ vai trò như một biểu tượng nhận diện văn hóa. Bên cạnh đó, tiếng Quảng Đông còn để lại dấu ấn sâu đậm trong lĩnh vực nghệ thuật, nhất là trong âm nhạc và điện ảnh. Trong đó, Hồng Kông là cái nôi văn hóa của người Quảng Đông, từng là trung tâm sản xuất phim ảnh và âm nhạc lớn nhất châu Á trong thế kỷ 20. Những bản nhạc cantopop, những bộ phim Hồng Kông lan tỏa khắp châu Á đã góp phần quảng bá ngôn ngữ Quảng Đông đến khắp khu vực. Vì thế, người Quảng Đông không chỉ giữ được ngôn ngữ của mình trong đời sống hàng ngày mà còn nâng nó trở thành công cụ sáng tạo văn hóa, tạo nên dấu ấn không thể phai trong nền nghệ thuật đại chúng Trung Hoa. Một yếu tố quan trọng khác làm nên bản sắc Quảng Đông là nghệ thuật và thẩm mỹ, nơi thể hiện rõ nhất tinh thần linh hoạt, dung hòa, thực tế. Người Quảng Đông không thích sự cầu kỳ kiểu Bắc mà ưa chuộng cái đẹp mang tính tự nhiên và cảm xúc. Nghệ thuật của họ thường gần gũi với đời sống, từ hí kịch, kiến trúc cho đến thủ công mỹ nghệ. Điển hình như nghệ thuật ca kịch Quảng Đông, đây là một loại hình sân khấu truyền thống kết hợp giữa hát, múa, có lịch sử hơn 300 năm. Với trang phục lộng lẫy, nhịp phách đặc trưng và lối hát giàu biểu cảm, kịch Quảng Đông không chỉ là niềm tự hào của văn hóa địa phương mà còn được UNESCO ghi danh vào di sản văn hóa phi vật thể của nhân loại vào năm 2009. Điều đặc biệt là mô hình nghệ thuật này vẫn rất phát triển cho đến ngày nay, chứ không bị mai một như nhiều hình thức truyền thống khác. Về mặt kiến trúc và thẩm mỹ không gian, người Quảng Đông được ảnh hưởng từ văn hóa và phong thủy lĩnh Nam. Trong đó, bố cục chính của triết lý này là đề cao tính hòa hợp và thống nhất, điển hình là sự cân bằng âm dương, đề cao tính hòa hợp tự nhiên với con người. Khi đáp ứng được tiêu chí này, các thiết kế không chỉ có được sự cân bằng trong phong thủy mà còn giúp cho gia chủ địa lợi sinh tài. Các công trình cổ như là nhà cổ và đền thờ ở Phật Sơn, hội quán người Hoa ở Quảng Châu hay là chợ lớn Việt Nam đều thể hiện rõ triết lý nghệ thuật phục vụ đời sống. Thậm chí trong các khu phố hiện đại của Quảng Đông, người ta vẫn giữ thói quen xen lẫn yếu tố truyền thống trong thiết kế như các biển hiệu vàng đỏ, lồng đèn, bàn thờ thần tài. Nếu nói ngôn ngữ và nghệ thuật là phần tinh thần, thì ẩm thực chính là linh hồn vật chất của văn hóa Quảng Đông. Đây là một trong 4 nền ẩm thực chính của Trung Quốc, được mô tả qua câu nói nổi tiếng của Khuất Đại Quân: thế giới có cái gì,
Quảng Đông hầu như có, Quảng Đông có cái gì, thế giới chưa chắc có. Câu nói này ám chỉ việc ẩm thực ở đây rất phong phú và người Quảng Đông rất giỏi trong việc biến tấu các thực phẩm. Ngoài ra, họ rất coi trọng sự tươi ngon và cân bằng trong món ăn. Vì vậy, các món hấp, luộc và hầm rất được ưa chuộng vì chúng giữ được vị nguyên bản của nguyên liệu. Đặc biệt, dim sum hay còn được biết đến là món điểm tâm phổ biến, không chỉ là món ăn mà còn là văn hóa khi người ta thường tụ tập bên bàn trà để nói chuyện làm ăn hoặc là kết nối tình thân. Có thể nói, ăn đối với người Quảng Đông không chỉ là nhu cầu mà còn là một nghệ thuật sống, là niềm vui và là cách thể hiện tình cảm. Chưa dừng lại ở đó, nền ẩm thực của họ còn phản ánh qua quá trình giao lưu quốc tế lâu đời. Từ thế kỷ 19, khi Quảng Châu mở cửa hải cảng, thì người dân Quảng Đông đã sớm tiếp xúc với ẩm thực phương Tây, Ấn Độ và Đông Nam Á. Họ học cách kết hợp nguyên liệu và phương pháp nấu nướng khác nhau để tạo ra những món ăn độc đáo, ví dụ như cà ri Quảng Đông, món trứng hấp kiểu Anh hay các món hải sản dùng nước sốt châu Âu. Đáng chú ý là ở Hồng Kông còn hình thành kiểu ẩm thực kết hợp Đông Tây, được phát triển rực rỡ và được gọi là ẩm thực Quảng Đông mới. Một nét đặc trưng khác của văn hóa Quảng Đông là tinh thần cởi mở, khoan dung và khả năng thích ứng cao. Điều này giúp cho văn hóa không bị đóng khung trong khuôn phép Hán tộc, mà là sự pha trộn giữa truyền thống Trung Hoa với tinh thần hải ngoại, tạo nên sự linh hoạt hiếm có. Ở Hồng Kông, sự pha trộn giữa văn hóa Anh và Hoa đã sản sinh ra một thế hệ người Quảng Đông đa văn hóa. Ở Việt Nam hay Malaysia, người Quảng Đông vẫn giữ tiếng mẹ đẻ, vẫn cùng Tết, ăn dim sum, hát nhạc Quảng, nhưng đồng thời hòa nhập sâu vào xã hội bản địa, đóng góp cho đời sống kinh tế và văn hóa chung. Như vậy, bản sắc văn hóa của người Quảng Đông là sự tổng hòa giữa truyền thống và hiện đại, giữa bản địa và toàn cầu. Họ không bị hòa tan trong thế giới toàn cầu hóa, mà ngược lại còn dùng văn hóa để khẳng định vị thế của mình. Ảnh hưởng xã hội và chính trị. Người Quảng Đông không chỉ là một nhóm dân tộc có khả năng kinh doanh hay bản sắc văn hóa mạnh mẽ, mà còn là một lực lượng xã hội chính trị có tầm ảnh hưởng trong tiến trình hiện đại hóa của Trung Quốc nói riêng và châu Á nói chung. Điểm xuất phát của tinh thần cởi mở ấy đến từ việc họ có sự tiếp xúc với biển, nhất là khả năng kết nối với các nền văn minh bên ngoài. Khác với miền Bắc Trung Quốc vốn chịu ảnh hưởng nặng nề từ quyền lực triều đình và văn hóa nho giáo chính thống, người Quảng Đông sống trong môi trường cởi mở, năng động và ít chịu sự kiểm soát tập trung. Gần như mọi con sông lớn ở đây đều đổ ra Biển Đông, nơi giao thương với Đông Nam Á, phương Tây và châu Phi từ hàng thế kỷ trước. Sự tiếp xúc đó đã giúp cho họ hình thành một tư duy phá cách, thực dụng và dám đổi mới, tạo nền tảng cho mọi cuộc cải cách sau này. Trong dòng chảy lịch sử hiện đại, vai trò của người Quảng Đông trở nên đặc biệt nổi bật. Cuối thời nhà Thanh, Khang Hữu Vi và Lương Khải Siêu đã dẫn đầu phong trào Duy Tân, thể hiện tư duy cấp tiến, học hỏi những ý tưởng mới từ phương Tây. Tiếp nối các vị tiền bối đồng hương là Tôn Trung Sơn, nhà cách mạng vĩ đại được xem như quốc phụ của Trung Hoa Dân Quốc. Ông từng học tập ở Hồng Kông, trung tâm thuộc địa Anh thời đó, cũng là nền văn minh phương Tây giao thoa với tư tưởng Á Đông. Chính từ môi trường ấy, ông đã khởi xướng cách mạng Tân Hợi năm 1911, lật đổ triều đại nhà Thanh và trở thành người đầu tiên giữ chức tổng thống của chính phủ lâm thời Trung Hoa Dân Quốc vào năm 1912. Cuộc cách mạng này không chỉ là một biến cố chính trị mà còn là biểu tượng cho tinh thần phản kháng và khát vọng tự do của người Quảng Đông, những con người luôn nhìn xa hơn biên giới của mình. Điều thú vị là ảnh hưởng xã hội của họ còn lan tỏa qua văn hóa đại chúng, chẳng hạn như Cung Phu Vịnh Xuân Quyền, một biểu tượng tự vệ bắt nguồn từ nhu cầu bảo vệ ở vùng biên giới hỗn loạn và được phổ biến toàn cầu qua các ngôi sao như là Lý Tiểu Long hay là Chân Tử Đan. Môn phái này vốn khởi nguồn từ vùng Phật Sơn, được xem là sản phẩm của một xã hội biên giới bất ổn, nơi người dân phải học cách tự vệ trước cướp biển và bất công từ thế kỷ 19. Ngoài ra, ở Quảng Đông còn có Ngũ Gia Quyền, 5 dòng võ lớn bao gồm Hồng, Lưu, Lý, Mô, Thái. Trong đó Hồng Gia Quyền do Hồng Hy Quan sáng tạo ra và phát triển lên nhờ Hoàng Phi Hồng. Do đó, Cung Phu không chỉ là nghệ thuật chiến đấu mà còn là biểu tượng cho tinh thần độc lập, tự tôn và kỷ luật, những giá trị đã ăn sâu trong tâm thức của người Quảng Đông suốt hàng trăm năm. Cũng nhờ vậy mà văn hóa Quảng Đông đã vượt ra khỏi biên giới, trở thành cầu nối giữa phương Đông và phương Tây, giữa truyền thống và hiện đại. Hơn nữa, người Quảng Đông ở Hồng Kông vào thế kỷ 20 đã biến xứ Cảng Thơm trở thành Hollywood của phương Đông.
Những cái tên như là Lê Tư, Lưu Đức Hoa, Lương Chiếu Vĩ hay Quách Phú Thành vừa là biểu tượng giải trí, vừa là đại sứ văn hóa của một bản sắc mạnh mẽ, khéo léo kết hợp yếu tố truyền thống Trung Hoa với tính hiện đại phương Tây. Không chỉ vậy, lĩnh vực âm nhạc với các bản canto pop của Trần Bách Cường, Mai Diễm Phương cũng đạt đỉnh cao, có sức lan tỏa khắp châu Á. Có thể nói, người Quảng Đông không chỉ tạo dựng sức mạnh kinh tế mà còn xây dựng quyền lực mềm, một thứ ngoại giao văn hóa tinh tế nhưng hiệu quả. Trong thế kỷ 21, vai trò của cộng đồng này trong xã hội Trung Quốc vẫn không hề suy giảm. Họ chiếm gần 6% dân số cả nước, tập trung tại những trung tâm kinh tế lớn nhất. Họ nắm giữ vị trí chủ chốt trong thương mại, tài chính và đặc biệt là trong lĩnh vực công nghệ cao. Còn bên ngoài biên giới, cộng đồng người Quảng Đông tiếp tục duy trì ảnh hưởng kinh tế và văn hóa mạnh mẽ, trở thành cầu nối giữa Trung Quốc và thế giới. Thậm chí, nhiều nhà phân tích gọi đây là mạng lưới Quảng Đông toàn cầu, một dạng quyền lực phi chính thức dựa trên sự tin cậy, năng lực kinh doanh và bản sắc chung. Tuy nhiên, cùng với sự mở rộng ảnh hưởng, thì người Quảng Đông cũng vấp phải không ít thách thức chính trị trong thời hiện đại. Điển hình là chính sách thống nhất văn hóa từ Bắc Kinh, như việc thúc đẩy tiếng Quan thoại thay thế tiếng Quảng Đông trong giáo dục và truyền thông. Nhưng đối với người Quảng Đông, họ coi ngôn ngữ chính là căn tính của mình và việc tước bỏ ngôn ngữ giống như hạn chế quyền ngôn luận, từ đó làm xói mòn bản sắc. Vì vậy mà vào năm 2019 đã bùng nổ các cuộc phản đối của người dân Hồng Kông về vấn đề này, tạo ra căng thẳng sâu sắc trong quan hệ trung ương, địa phương, khiến cho nơi đây trở thành một điểm nóng chính trị đầy phức tạp. Có thể thấy, người Quảng Đông không chỉ là một nhóm dân tộc cư trú ở khu vực phía Nam Trung Quốc, mà họ còn là hiện thân của sức sống văn minh Trung Hoa, nhưng trong trạng thái linh hoạt và cởi mở nhất. Từ những dòng chảy di cư xa xưa cho đến những thành phố hiện đại ngập ánh đèn, họ đã chứng minh rằng gốc rễ văn hóa không bao giờ mất đi mà chỉ biến hóa để thích nghi. Dù mang trong mình dấu ấn của vùng biên giới, người Quảng Đông vẫn biết cách bước ra thế giới và không đánh rơi bản sắc của mình. Trên đây là nguồn gốc về người Quảng Đông. Các bạn còn biết thông tin nào thú vị? Hãy để lại ý kiến ở phần bình luận nha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.